Các loài con vật là một trong những điều chúng ta học đầu tiên khi học ngoại ngữ. What's this? It's a dog. What's this? It's a cat. What's this? It's a Lowland Street Tenrec. Và chắc ngôn ngữ nào trên thế giới cũng sử dụng tên của các loài con vật để tượng trưng cho tính cách của con người hoặc để chửi người khác. Tuy nhiên, ý nghĩa của các con vật lại không giống nhau trong các thứ tiếng. Ví dụ, khi mình mới đến Việt Nam, mình thấy hơi ngạc nhiên vì chó là một cách chửi rất nặng, được sử dụng khi thấy người kia thật tồi hoặc xấu tính. Mày đã lấy hết tiền của tao đi chơi cờ bạc rồi đúng không? Đồ chó. Trong tiếng Anh không như vậy, đương nhiên là gọi người khác là a dog, không phải lời khen. Nhưng từ đó có một tính chất khác với chó trong tiếng Việt. Chúng ta cùng xem con chó có những đặc điểm nào. Nó rất trung thành với ông chủ, nó rất thích đuổi bắt, và nói chung, con chó đực có thể rất ham tình dục. Vậy trong tiếng Anh, a dog là một đàn ông hoặc một con trai có ham muốn rất cao, hay ngủ với nhiều cô gái khác nhau, và hay cô gái một cách ác man. Ooh, hey baby, how you doing? Ooh, where you going, baby? You want some company? That Dan guy is such a dog. I know, right? Còn khi gọi một phụ nữ là a dog, thì có nghĩa là mặt cậu ấy xấu đến mức đỏ mắt. She is a dog. I know, right? Nhưng mình không biết tại sao nó lại có nghĩa như vậy. Với mình, con chó cái khá là xinh đẹp. Một con vật có ý nghĩa hơi tương tự a dog là a cow. Xem con bò có đặc điểm gì đã. Nó đi chậm, nó coi thế giới một cách khá vô tư. Và nó cũng rất là to. Vậy là trong tiếng Anh, a cow là một phụ nữ béo phì. She is a cow. I know, right? Từ đó rất xấu, các bạn không nên sử dụng. Một con vật cũng béo là con lợn này. Đặc điểm của nó là lười làm việc, bốc mùi rất nặng và ăn rất nhiều. Cho nên ý nghĩa của a pig trong tiếng Anh là một người rất tham ăn. God, Americans are pigs. I know, right? Hoặc cũng có thể là một người tham lam. Ví dụ, một cụm từ thường sử dụng để tả những doanh nhân tham lam và ích kỷ là capitalist pig, tức là con lợn chủ nghĩa tư bản. You know, probably the only thing I love more than my cigars and my whiskey is my money! You capitalist pig. Tiện đây, vì chúng ta vẫn đang ở trang trại, nên mình cũng muốn nói về con gà này. Đặc điểm thứ nhất của nó là ăn rất ngon trừ khi luộc. Đặc điểm thứ hai là con trống thích gáy suốt ngày. Và đặc điểm thứ ba là nó chạy trốn rất nhanh khi bị làm sợ. Ý nghĩa của a chicken trong tiếng Anh xuất phát từ đặc điểm thứ ba này. Nó có nghĩa là một người nhát gan đến thảm hại. Oh, come on, eat it, you chicken. Và từ lóng, chicken này cũng phổ biến đến mức nhiều khi bọn mình trêu người khác bằng cách kêu tiếng gà thôi. Oh, I really want to call that girl I like, but I just can't. Còn một con vật ít khi gặp ở các trang trại Việt Nam, trừ ở Ninh Thuận, là con cừu này. Giống con bò, nó ăn cỏ, coi thế giới một cách vô tư, và lúc nào nó cũng đi theo đàn. Nếu gọi ai đó là a sheep, thì có nghĩa là người kia không làm theo tư duy và đạo đức của bản thân, mà chỉ làm theo đám đông, dù đám đông ấy làm ngu đến mức nào. Ok, ai muốn kiếm thật nhiều tiền mà không mất nhiều công sức, thì hãy tham gia vào hệ thống của chúng tôi. Các bạn giơ tay lên nào. Me too, me too. What a bunch of sheep. Giờ chúng ta rời khỏi trang trại nhé, và lên thành phố tìm hiểu về một số con vật thường xuyên gặp. Chắc ở các thành phố Việt Nam không có con vật nào mà chúng ta gặp nhiều hơn con chuột này. Đặc điểm của nó là hay truyền bệnh, để sòn và lệnh vào bóng tối nhanh như chớp. A rat trong tiếng Anh là một kẻ hay mách lẻo, thích rình mò người khác. Teacher, Dan's playing with his phone behind his book. Rat. Chẳng ai thích chuột đâu, nên chúng ta đã phát minh ra nhiều biện pháp để loại trừ nó, hoặc có thể dùng các loại thiên địch để bắt nó, như con gián chẳng hạn. Đặc điểm của con gián là nó cũng đi một cách lén lút, nó có máu lạnh và có khả năng tấn công cực nhanh, cho nên ý nghĩa của a snake trong tiếng Anh là một kẻ dối trá, lúc nào cũng sẵn sàng phản bội người khác một cách lạnh lùng. Hey, I just finished this really important report, but I gotta run out to meet the client, so can you give it to the boss for me? Sure, I'll give it to him. Thế thì cả chuột và gián đều không tốt. Có con vật nào có thể bắt được cả hai không? À, con mèo này cũng được. Đặc điểm của mèo là ngủ nhiều, rất giỏi bắt con vật nhỏ, và thường cư xử một cách khá sang chảnh. Nếu sử dụng cat theo dạng tinh tử, tức là catty,
thì có nghĩa là người kia có tính hơi sang chảnh và hay làm nhục người khác một cách khôn và không trực tiếp. That shirt looks great on you. Oh, thanks. It's lucky they had it in your size. Don't be so catty to her. Tuy nhiên, con mèo trong tiếng Anh cũng có một ý nghĩa tích cực. Nếu gọi ai đó là a cool cat, thì có nghĩa là người ấy là một gã thật ngầu và vui tính. Man, that Dan is one cool cat. Mình cũng phải đồng ý. Tiện đây mình muốn cảm ơn các bạn ở cửa hàng Viet Pet Garden Shop vì đã cho mình quay phim về các chú rắn ở đấy. Nếu bạn thích rắn, chăn hoặc các loại bò sát độc đáo khác, thì ghé qua trang của họ tại vietpetgarden.com.